Đây là vườn chuối chín cây của mình, đón rớt dưới sông luôn rồi, quá đã. Làm nó chín quá nó rụng xuống nữa. Chết rồi, không có đường đi. Chết. Ê, cầm nổi không? Cầm nổi chứ. Tay đi đi. Chuối này là chuối lá. Mời mọi người nhé.